Tôi đi đến Sài Gòn nha. Đang trên đường ra sân bay thì có nhớ không ạ? Nó đều rơi nước mắt á. Ở Sài Gòn nãy quên, ở Hà Nội nhớ là ăn uống điều độ nha, tắm rửa đúng giờ đúng giấc nha. Nhớ là mày ăn gì ở trong mát mát để đi ế chứ mấy ngày nay chưa đi. Nói chứ sức khỏe sau này cũng chăm chỉ cố gắng.